lâm rất là thơm. Có nữa. Đây là trà lâm tiếp theo. Đây là trà lâm tiếp theo. Cái kỳ dẻo. Đây là trà lâm màu hồng. Này rất là đẹp. Lâm này rất là thơm. Các bạn có hết trà lâm nha, khó hết thì quên like, share và